Chào các bạn, chào mừng các bạn đến với căn bếp của Suki. Hôm nay mình chia sẻ với các bạn món bánh bông lan ruốc siêu mềm, siêu ẩm cùng với sốt dầu trứng sữa tự làm. Bánh siêu mềm, béo của sốt, ngon ngọt mặn mặn của trà bông, nói chung là các hương vị rất hòa quyện với nhau. Sốt dầu trứng sữa mình có thể để tủ lạnh ăn dần, dùng với bánh bông lan hay bánh mì ruốc đều ngon. Giờ mình sẽ bắt tay vào làm. Đầu tiên mình sẽ làm bánh bông lan, nguyên liệu mình cần như sau. Với phần cốt bánh bông lan, các bạn có thể lựa chọn tùy thích, có nhiều công thức mình đã chia sẻ trên kênh. Trước khi làm bánh mình cần làm nóng lò ở 150 độ C, hai lửa trên dưới, không có quạt. Mình tách riêng lòng trắng và lòng đỏ của 3 quả trứng lớn, 55 đến 60g một quả tính cả vỏ. Trong bát lòng đỏ mình cho vào 30g dầu ăn, 30g sữa tươi không đường và 25g bột ngô. Đánh đều đến khi bột ngô tan hoàn toàn. Sau đó mình dây vào 25g bột mì đa dụng. Trộn đều cho bột tan hoàn toàn. Mình thu được hỗn hợp mịn mượt. Cuối cùng mình cho vào 1/4 thìa cà phê tinh chất vani. Nếu không có thì các bạn có thể bỏ qua, có vani thì bánh sẽ thơm hơn. Sau đó mình sẽ đánh lỏng trắng trứng, mình cho vào một xíu muối. Mình đánh ở tốc độ 2 cho nổi bọt. Sau đó mình cho vào gần 1/4 thìa cà phê cream và tartar. Nguyên liệu này giúp cho lòng trắng bông tốt và ổn định hơn. Các bạn cũng có thể thay bằng 1/2 thìa cà phê nước cốt chanh hoặc là giấm trắng. Ta tiếp tục đánh. Mình tăng lên tốc độ 3. Khi mà trứng tương đối bông mà ta không còn nhìn thấy cái bọt khí to nữa thì mình cho từ từ 60g đường vào. Sau khi cho hết số đường, mình sẽ tiếp tục đánh. Mình sẽ đánh đến khi lòng trắng thật bông, đứng, dẻo. Khi nhấc que đánh lên, lòng trắng có thể rung rinh hoặc kéo theo dẻo nhưng mà nó không bị oặt hẳn xuống là được nhé. Khâu đánh lòng trắng này rất quan trọng để cho bánh nở tốt. Nếu lòng trắng không được đánh đủ, bột sau khi trộn sẽ bị xẹp, còn nếu nó bị đánh quá lâu thì nó sẽ bị khô, lợn cợn và khó trộn vào hỗn hợp. Thành phẩm bánh sẽ dễ bị nứt hoặc xẹp. Mình trộn lòng trắng vào hỗn hợp lòng đỏ làm 3 lần. Ta trộn nhẹ tay theo kiểu hất ngược từ dưới lên. Khi bột đã được trộn đều thì mình đổ vào khuôn. Hôm nay mình làm vào khuôn chữ nhật 24 x 17,5 cm. Mình có lót giấy nến hoặc là giấy nướng bánh đáy khuôn. Mình dàn đều bột, đập nhẹ xuống mặt bàn để làm vỡ bọt khí lớn. Sau đó mình rắc hành lá và ruốc lên trên mặt bánh. Ngoài ra nếu thích thì các bạn có thể thêm giam bông, xúc xích, lạp xưởng. Mình cho bánh vào lò nướng đã làm nóng ở 150 độ C, rãnh giữa mình nướng bánh trong vòng 45 đến 50 phút.
Trong khi nướng bánh thì mình có thể làm phần sốt dầu trứng sữa. Nếu lười hoặc không có thời gian thì các bạn có thể dùng sốt mayonnaise mua sẵn, trộn với một chút sữa đặc cũng rất là ngon. Tuy vậy thì hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn sốt dầu trứng sữa tự làm với trứng nguyên quả. Nó kiểu gần giống như sốt dầu trứng, cũng gần giống như sốt mayonnaise. Sốt mình ăn không cũng đã thấy rất hấp dẫn rồi. Nguyên liệu mình cần như sau. Đầu tiên mình sẽ tiệt trùng trứng bằng cách mình đun nước đến 70 độ C. Sau đó mình tắt bếp, mình cho trứng vào, mình để trứng như vậy trong khoảng 4 đến 5 phút, bếp sẽ vẫn tương đối nóng cho dù mình đã tắt. Hết 5 phút thì mình sẽ lấy trứng ra. Mình đập trứng vào bát, các bạn thấy là trứng đã hơi chín một phần. Mình cho vào 30g đường. Mình đánh ở tốc độ 2/5 đến khi trứng tương đối bông. Sau đó mình cho vào 12g nước cốt chanh, đánh một chút cho hòa quyện. Tiếp theo mình cho vào 2g muối, 35g sữa bột không đường. Đánh đều cho hòa quyện. Mình thấy sốt có phần ngon hơn khi có sữa bột, nếu không có thì các bạn có thể bỏ qua, khi đó sốt sẽ trong hơn một chút, nó sẽ tương đối giống sốt trong của bánh mì ruốc đóng gói. Khi này mình sẽ cho từ từ 200g dầu ăn vào. Các bạn cho từng thìa một thôi để tránh làm cho sốt bị tách dầu nhé. Giống như sốt dầu trứng, với món sốt này dầu rất quan trọng, các bạn nên chọn loại dầu không bị mùi quá nồng thì nó sẽ không ảnh hưởng đến hương vị sốt của mình. Càng đánh thì sốt sẽ càng đặc và đứng. Sốt này mình có thể bảo quản trong hộp kín để ngăn mát tủ lạnh, ta dùng trong 3 đến 4 ngày. Các bạn cũng có thể đánh bằng phới lồng cầm tay giống như là sốt dầu trứng. Mình sẽ đánh thử sốt không dùng sữa bột để các bạn có thể so sánh. Khi mình đánh sốt mà thêm sữa bột thì màu sốt sẽ đục hơn một chút. Còn khi mà mình không dùng sữa bột thì sốt sẽ khá là trong. Tuy vậy thì có sữa bột sẽ ngon hơn. Khi bánh đã chín thì mình lấy bánh ra. Mình róc bánh ra khỏi khuôn. Ta sẽ để nguội hoàn toàn trên rack trước khi ghép bánh. Mình cắt bớt phần rìa bánh để bánh được bằng phẳng hơn. Sau đó mình cắt đôi, bóp sốt và rắc ruốc lên một mặt bánh. Đặt nửa bánh còn lại lên. Mình có trang trí thêm với sốt dầu trứng sữa. Vậy là món bánh của mình đã hoàn thành. Các bạn hãy thử làm món bánh này nhé. Mình chắc chắn các bạn sẽ thích. Các bạn hãy cho mình một like, bình luận và đăng ký kênh để mình thêm động lực làm các video tiếp theo nha. Hẹn các bạn trong video tới trên kênh.